Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 97, sau khi La Phong trở về, anh ấy đã ngay lập tức lấy mạng bố La. Tuy nhiên có tin xấu, đó chính là sau 3 tháng, gia tộc Nặc Lam Sơn sẽ tới. Biết tin này, La Phong đã liền sắp xếp chỗ ở mới an toàn cho gia đình. Sau đó, anh ấy liền cùng Hồng và Lôi Thần bàn bạc. Lúc này, nhìn Hồng và Lôi Thần, thanh âm La Phong vang lên nói: tiến độ tu luyện của ta vẫn chậm như cũ, di sản cao thủ cấp bất hủ để lại vẫn chưa thể lấy. Đã vậy, chúng ta chỉ có thể liều một phen. Được liều, chúng ta cùng liều. Dứt lời, cánh tay của Hồng và Lôi Thần cùng La Phong liền nắm chặt. Sau đó, ánh mắt nhìn nhau, chiến ý hiện lên trong mắt mỗi người. Lúc này, mỗi người đều tỏa ra khí thế hừng hực. Thời gian qua đi, tất cả mọi người đều có mặt trước phi thuyền của La Phong cùng Hồng và Lôi Thần. Ở trước phi thuyền, một người thanh âm vang lên nói: tới tinh cầu vũ trụ khác phải rất cẩn thận, hy vọng của vô số người trên địa cầu đều đặt vào các ngươi, cố gắng lên. Nghe vậy, ba người La Phong, Hồng, Lôi Thần gật đầu rồi đồng thời tiến vào phi thuyền Hắc Long. Ngay lập tức, bọn họ cũng liền rời đi. Thời gian trôi qua, phi thuyền phi với tốc độ cực kỳ nhanh, chỉ trong thoáng chốc đã bay ra ngoài trái đất và đi vào không gian vũ trụ. Cũng trong lúc đó, ở một nơi khác trên con thuyền hướng về địa cầu xuất hiện một đám người của gia tộc Nặc Lam Sơn. Ở chính giữa là một tên có thân hình to lớn, dường như bọn họ đang bàn bạc về việc của bố La và phi vụ tấn công địa cầu. Còn La Phong và Hồng cùng Lôi Thần, trong thời gian con thuyền đang phi hành trong không gian, ba người nhân cơ hội đó cũng luyện tập cùng nhau. Lấy sức mạnh của một mình La Phong, anh ấy chống lại sự liên thủ của Hồng và Lôi Thần. Giữa không trung, ba người chiến đấu rất quyết liệt. Trong tay La Phong, vũ khí không ngừng lao tới cùng Hồng và Lôi Thần va chạm. Mỗi khi đánh vào, kinh khí lại ầm ầm khuếch tán. Cứ thế, ba người chiến đấu với nhau nhằm gia tăng thực lực bản thân trước khi đối đầu với kẻ thù. Giữa không trung, công kích ầm ầm đánh tới. Thời gian trôi qua, ba người cũng mau chóng ngồi lại với nhau để bàn về kế hoạch mạo hiểm khi trước mà mọi người nói. Thế nhưng, đang suy nghĩ, thanh âm La Phong đột nhiên vang lên nói: đại ca, nhị ca, ta vẫn suy nghĩ, kế hoạch lúc trước hơi mạo hiểm. Mạo hiểm sao? Không mạo hiểm thì có thể làm gì được? Một khi hạm đội gia tộc Nặc Lam Sơn đến địa cầu, e rằng họ sẽ lập tức bắt bớ. Vậy ngươi muốn làm gì? Mua căn cứ sinh tồn. Căn cứ sinh tồn sao? Đúng vậy, chúng ta đi vào mạng vũ trụ giả định, tìm người bán căn cứ sinh tồn. Nghe La Phong nói, Hồng và Lôi Thần có chút bất ngờ. Thế nhưng, bọn họ cũng ngay lập tức đội mũ giả định lên và đi vào trong căn cứ sinh tồn. Ta tên Lạc Địch, rất vui khi được gặp ba vị. Ba vị yêu cầu mua căn cứ sinh tồn sao? Đây là căn cứ, các vị có thể lựa chọn nó. Dứt lời, chủ quản đưa ra bản vẽ màu đen đặt lên bàn. Trên màn hình bản vẽ nhất thời hiện lên đủ dạng căn cứ sinh tồn. Thế nhưng chọn lựa một hồi, La Phong vẫn không tìm cho mình được một căn cứ sinh tồn ưng ý. Bởi vậy, anh ấy muốn đặt riêng cho mình. Tuy nhiên, để đặt riêng một căn cứ chi phí rất cao, sau một hồi thương lượng, mọi người đều không đưa ra được con số hợp lý. Bởi thế, người buôn căn cứ kia liền rời đi khỏi không gian này. Nhìn nhau, ba người La Phong chỉ biết lắc đầu mà thôi. Và rất nhanh, Ba Tháp đã liền xuất hiện, sau đó đưa cho ba người một gợi ý, đó chính là bán phi thuyền Hắc Long Sơn. Nghe vậy, sắc mặt La Phong có chút tiếc nuối. Thế nhưng, khi Ba Tháp nhắc đến Cao Thăng, La Phong đã liền hiểu ý. Ngay lập tức, anh ấy liền nhờ Ba Tháp kết nối cho mình gặp Cao Thăng. Rất nhanh, ở đầu dây bên kia xuất hiện một tiếng cười. Sau đó, thanh âm Cao Thăng vang lên nói: La Phong, lâu vậy rồi mà cậu bây giờ mới liên lạc với ta. Nghe vậy, La Phong vẻ mặt ngượng ngùng nói: Cao Thăng, giờ ta đang thiếu một khoản tiền lớn. Thiếu bao nhiêu? Chỉ cần không phải con số quá lớn, ta sẽ giúp cậu. Không phải, ta muốn bán chiếc phi thuyền vũ trụ Hắc Long Sơn X81. Thật sao? Không ngờ cậu lại chịu bán nó đi rồi. Bán thật đấy, cậu có biết ai mua nó không? Muốn bán thì dễ, khi trước ta đã liên lạc với một vài người, họ rất thích thú. Vậy cảm ơn. Đợi lát nữa, ta cần chút thời gian. Một lát nữa là ta sẽ gọi lại ngươi, nhất định sẽ tìm cho ngươi một thông tin tốt nhất. Rất nhanh, chỉ sau một đoạn thời gian, Cao Thăng đã gọi lại. Hắn ta nói với La Phong mình đã đàm phán được với người mua. Nghe vậy, La Phong vui sướng vô cùng. Đến đây thì hết tập 98 Thôn Vệ Tinh Không. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.